Sao tôi tính kiếm một cái máy cắt cỏ nhỏ gọn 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 ngon làm dầm vừa coi. Tôi có mấy con Echo hàng bãi nè anh, cực kỳ đẹp luôn. Định. Thử cho anh coi nè, nhẹ tay nổ à. Đó thấy không, một con này máy móc tay lái tích hệ luôn nè. Máy quá đẹp luôn. Ở nhà tôi gần ở xóm có thằng nó xài, nhà cũng xài 2 con giống vậy nè, nó kêu tôi chỉ tôi lại đây mua nè, lại chỗ Tung Tính á. Dạ, mấy con này có củ máy mua lại bên em tặng là như đây phụ tùng nè anh, 6-7 món phụ tùng vậy nè, về anh chỉ cần phát thôi, không cần mua im gì nữa. Thế 2 mỗi tháng vậy thì tôi lấy tôi coi anh. Rồi